Nếu hỏi đâu là quốc gia đầu tiên trên thế giới gần như đóng cửa hoàn toàn đối với ô tô chở khách mới, chạy xăng và dầu diesel, chắc là nhiều người sẽ nghĩ đến Na Uy, Trung Quốc hay là một nước châu Âu nào đó. Nhưng câu trả lời lại khiến không ít người bất ngờ, đó là Lào. Từ tháng 6 năm 2026, Lào quyết định tạm dừng nhập khẩu ô tô chở khách mới sử dụng động cơ xăng và diesel đến hết năm 2026. Điều đó đồng nghĩa với việc gần như toàn bộ xe mới nhập khẩu vào nước này đều là xe điện. Dĩ nhiên điều này không có nghĩa là chỉ sau một đêm toàn bộ ô tô chạy trên đường phố Lào đều biến thành xe điện. Xe xăng cũ vẫn chạy, xe tải và nhiều loại xe chuyên dụng vẫn sử dụng động cơ đốt trong. Điều thú vị là quyết định ấy không xuất phát từ việc Lào giàu có hay muốn chạy theo xu hướng công nghệ. Đằng sau đó là cả một câu chuyện địa lý, kinh tế và năng lượng vô cùng đặc biệt. Và Lào hoàn toàn đủ điều kiện để làm điều này. Đủ điều kiện để có thể thôi nhé, trở thành quốc gia xe điện 100%. Thì muốn trở thành quốc gia xe điện thì phải có điện đã. Muốn hiểu vì sao Lào chọn xe điện, trước hết hãy nhìn vào bản đồ của nước Lào. Lào là quốc gia không giáp biển duy nhất ở Đông Nam Á, diện tích bằng 2/3 Việt Nam, nằm giữa Việt Nam, Thái Lan, Campuchia, Trung Quốc và Myanmar. Địa hình nước này chủ yếu là núi và cao nguyên, chiếm khoảng 70% diện tích lãnh thổ. Tuy nhiên bù lại, Lào lại sở hữu một kho báu mà không phải quốc gia nào cũng có. Đó là hệ thống sông ngòi dày đặc. Riêng sông Mekong đã chảy hơn 1.800 km qua hoặc là dọc biên giới với Lào, cùng hàng trăm phụ lưu lớn như là Nam Mua, Nam Ngum, Nam Thion, Seban Phai và Sekong. Những con sông này lại có độ cao chênh lệch lớn, lượng nước dồi dào và điều kiện gần như lý tưởng để phát triển cái gì? Vâng, đó chính là phát triển thủy điện. Nếu Ả Rập Xê Út nổi tiếng vì những mỏ dầu khổng lồ, thì Lào lại được thiên nhiên ưu ái bằng một mỏ năng lượng khổng lồ khác, đó là nước. Trong hơn 20 năm gần đây, chính phủ Lào đã theo đuổi chiến lược biến thủy điện trở thành ngành kinh tế mũi nhọn. Từ đầu những năm 2000, hàng loạt dự án lớn như là Nam Cheun 2, Seaburi, Don Sahong, Nam Ngơm 2, Nam U hay là những dự án khác lần lượt đi vào hoạt động. Tính đến nay, Lào có khoảng từ 90 đến 100 nhà máy thủy điện đang vận hành, bên cạnh hàng chục dự án khác đang xây dựng hoặc chuẩn bị triển khai từ nhỏ cho đến lớn. Tổng công suất lắp đặt điện của riêng thủy điện tại Lào lên đến khoảng 11.000 đến 12.000 MW, chiếm phần lớn trong tổng công suất nguồn điện quốc gia. Theo quy hoạch năng lượng của Lào, tiềm năng thủy điện có thể khai thác của nước này lên đến khoảng 26.000 đến 28.000 MW, nghĩa là mới chỉ khai thác đến chưa đầy một nửa. Nhờ mạng lưới thủy điện đồ sộ, mỗi năm Lào sản xuất khoảng 50 đến 60 tỷ kWh điện, trong khi nhu cầu tiêu thụ của cả nước này chỉ chiếm khoảng 1/4 sản lượng đó. Và với dân số chưa đầy 8 triệu người, mức tiêu thụ điện của Lào thấp hơn rất nhiều so với khả năng sản xuất. Điều đó đồng nghĩa mỗi năm nước này có thể xuất khẩu khoảng 40 đến 50 tỷ số điện sang các nước láng giềng. Thái Lan hiện là khách hàng lớn nhất, tiếp theo là Việt Nam, Trung Quốc, Campuchia. Điện thậm chí trở thành một mặt hàng xuất khẩu có giá trị hàng đầu của Lào, mang về hàng trăm triệu đến hàng tỷ đô la Mỹ doanh thu mỗi năm, tùy theo giá bán và sản lượng. Chính vì sở hữu lượng điện dồi dào như vậy, Lào từ lâu được xem là bình ắc quy của Đông Nam Á. Cái tên này không chỉ là một khẩu hiệu được quảng bá đâu, mà nó phản ánh đúng chiến lược phát triển của nước này. Tận dụng nước để sản xuất điện và tận dụng điện để bán thành tiền. Khi điện trở thành tài nguyên phong phú nhất của đất nước, còn xăng dầu lại phải nhập khẩu gần như hoàn toàn. Việc thúc đẩy xe điện không chỉ là chuyện bảo vệ môi trường mà còn là một bài toán kinh tế rất hợp lý. Dùng chính nguồn điện dư thừa do mình sản xuất thay thế cho nhiên liệu hóa thạch phải mua từ nước ngoài. Và đây chính là bài toán xăng dầu. Giờ hãy nói về xăng dầu. Thì ngược hẳn với điện, Lào gần như không có lợi thế về dầu mỏ. Quốc gia này không sở hữu các mỏ dầu lớn, không có ngành công nghiệp lọc dầu quy mô. Phần lớn xăng dầu phục vụ giao thông đều phải nhập khẩu từ nước ngoài, và nhập khẩu của nước ngoài thì phải thanh toán bằng ngoại tệ. Điều đó khiến Lào cực kỳ dễ bị tổn thương trước những biến động của thị trường năng lượng. Ví dụ như cái đợt vừa rồi giá xăng dầu tăng thì Việt Nam thậm chí là còn phải hỗ trợ Lào trong cái việc là có xăng dầu, vì Lào nhập rất nhiều từ Thái Lan. Thế nên người Lào nhận ra một điều rất rõ như thế này: nếu mà tiếp tục phụ thuộc hoàn toàn vào xăng dầu nhập khẩu, mỗi khi biến động quốc tế nó xuất hiện thì nó đều có thể tác động trực tiếp đến nền kinh tế của nước Lào. Trong khi đó, điện thì lại đang dư thừa. Vậy tại sao không dùng chính nguồn điện ấy để thay thế xăng dầu? Thế nên bài toán xe điện là một bài toán rất là rõ ràng với nước Lào. Một chiếc xe chạy xăng đồng nghĩa với việc mỗi lần đổi nhiên liệu là Lào lại phải bỏ ngoại tệ, bỏ tiền để mua xăng dầu từ nước ngoài. Ngược lại, một chiếc xe điện tiêu thụ nguồn điện do chính các nhà máy thủy điện trong nước sản xuất. Tiền điện người dân trả sẽ quay trở lại các doanh nghiệp điện lực rồi tiếp tục đầu tư vào nền kinh tế của nước Lào. Nói một cách đơn giản, nếu xe xăng giống như mỗi ngày đều phải đi mua cơm ở bên ngoài, thì xe điện giống như chúng ta tự nấu ăn bằng chính gạo. Gạo này lại trồng từ chính cái ruộng lúa của mình, chẳng đi đâu mà thiệt.
tiền không bị chảy ra ngoài, ngoại tệ được giữ lại, áp lực nhập khẩu thì giảm và cán cân thương mại được cải thiện. Đối với một nền kinh tế quy mô nhỏ như Lào, lợi thế này là vô cùng đáng giá. Ngoài ra, Lào còn có một lợi thế nữa. Ví dụ nếu Việt Nam hay Thái Lan cấm nhập ô tô xăng ngay lập tức, chắc chắn là tạo ra rất nhiều sự tranh luận. Lý do bởi vì Thái Lan là một trong những cái nơi mà sản xuất ô tô nhiều nhất tại châu Á. Nơi này thì đặt nhà máy của Toyota, của Honda, của Isuzu, của Mitsubishi, của Ford và hàng loạt những hãng xe khác. Hàng trăm nghìn lao động đang sống nhờ ngành công nghiệp ô tô. Việt Nam cũng hình thành chuỗi sản xuất và lắp ráp với nhiều doanh nghiệp lớn. Trong khi đó, Lào gần như không có ngành công nghiệp ô tô quy mô lớn. Họ chủ yếu nhập khẩu xe nguyên chiếc. Điều này giúp Lào dễ dàng thay đổi chính sách hơn rất nhiều bởi họ không phải lo bảo vệ hàng loạt nhà máy sản xuất động cơ xăng như những quốc gia khác. Một yếu tố nữa nhưng cũng thường ít được nhắc đến, đấy là quy mô dân số. Lào chỉ có hơn 7 triệu dân, chưa đầy 8 triệu dân, tức là còn ít hơn dân số của nhiều thành phố lớn trên thế giới và ít hơn dân số của Hà Nội, ít hơn dân số của thành phố Hồ Chí Minh, bằng khoảng một nửa dân số thành phố Hồ Chí Minh sau sáp nhập. Số lượng ô tô đang lưu hành cũng chỉ bằng một phần rất nhỏ so với Thái Lan hay Việt Nam. Thị trường nhỏ thì cái việc thay đổi nó cũng diễn ra nhanh hơn nhiều. Nếu một quốc gia có hàng chục triệu ô tô phải chuyển đổi thì sẽ mất rất nhiều năm, mất rất nhiều thời gian. Còn ở Lào, số lượng xe mới nhập mỗi năm không quá lớn nên chỉ cần thay đổi chính sách là bức tranh thị trường đã thay đổi đáng kể. Đó là lý do nhiều người tin rằng Lào đang có cơ hội trở thành một trong những quốc gia chuyển đổi sang xe điện nhanh nhất trên thế giới. Nhưng muốn người dân mua xe điện mà chỉ cấm xe xăng là chưa đủ. Lào hiểu điều này và chính phủ nước này đang đồng thời triển khai hàng loạt những chính sách hỗ trợ. Theo những tìm hiểu thì những xe điện có giá dưới 50.000 đô được miễn thuế tiêu thụ đặc biệt. Lệ phí đăng ký xe điện cũng được giảm đáng kể. Các doanh nghiệp vận tải được yêu cầu tăng tỷ lệ xe điện ở trong đội xe. Nhiều dự án phát triển chạm sạc và đổi pin được triển khai trên phạm vi cả nước. Đặc biệt, Lào đã ký hợp tác với khoảng 27 đối tác thuộc cả khu vực công và tư để xây dựng mạng lưới sạc điện, nền tảng quản lý số và các giải pháp tài chính để phục vụ xe điện. Điều này cho thấy họ không chỉ ban hành một cái lệnh cấm mà đang cố gắng xây dựng cả một hệ sinh thái. Vậy ai được hưởng lợi từ chính sách này? Khi các cửa hàng xe xăng khép lại, cánh cửa dành cho xe điện sẽ mở rộng. Các hãng xe điện Trung Quốc như là BYD, Geely, Changan hay là các hãng khác dự báo sẽ tiếp tục mở rộng thị phần tại Lào nhờ lợi thế bán cạnh tranh. Trong khi đó, VinFast tại Việt Nam cũng sẽ được hưởng lợi với mạng lưới phân phối đang từng bước được mở rộng. Đối với người Lào, sự cạnh tranh giữa các hãng xe điện sẽ giúp giá bán ngày càng hợp lý hơn, đồng thời có thêm nhiều lựa chọn từ xe mini, xe gia đình cho đến những chiếc xe cỡ lớn. Dù vậy, phải khẳng định một điều, nói Lào trở thành quốc gia xe điện 100% thì vẫn là quá sớm. Bởi xe điện chỉ thực sự thành công khi người dân có thể sạc thuận tiện ở bất kỳ nơi nào. Trong khi đó, ở nhiều vùng nông thôn và miền núi của Lào vẫn đang thiếu hạ tầng sạc. Thu nhập bình quân đầu người còn thấp cũng khiến việc mua ô tô điện vẫn là khoản đầu tư lớn đối với nhiều gia đình. Ngoài ra còn có những câu chuyện về bảo dưỡng, pin, đào tạo kỹ thuật viên, xử lý pin sau khi hết vòng đời sử dụng mà nước nào cũng phải trải qua và nước nào cũng phải đối mặt. Đó đều là những thách thức mà các quốc gia chuyển sang xe điện cũng đang phải đương đầu vào thời điểm này. Điều đáng chú ý nhất không nằm ở chiếc xe điện mà nằm ở cách Lào tận dụng lợi thế tự nhiên của mình. Quốc gia này hiểu rằng họ không thể cạnh tranh với các nước bằng dầu mỏ, cũng khó trở thành cường quốc công nghiệp, nhưng họ lại sở hữu nguồn thủy điện dồi dào mà ít nước trong khu vực có được. Vì vậy, thay vì chỉ bán điện cho nước ngoài, Lào muốn dùng chính nguồn điện ấy để vận hành nền kinh tế, từ ô tô, xe buýt, taxi đến các phương tiện vận tải trong tương lai. Nếu mà cái chiến lược này thành công, mỗi kW điện sẽ tạo ra giá trị cao hơn nhiều so với việc chỉ bán điện thô qua đường dây truyền tải. Đó cũng là lý do mục tiêu của Lào không chỉ là tăng số lượng xe điện mà còn là xây dựng một nền kinh tế ít phụ thuộc vào nhiên liệu nhập khẩu, tận dụng tối đa tài nguyên trong nước và nâng cao an ninh năng lượng. Có lẽ sẽ phải mất rất nhiều năm nữa, Lào mới thực sự tiến gần đến một đất nước mà phần lớn phương tiện đều chạy điện. Nhưng mà ít nhất là cái quy định từ tháng 6 năm 2026 đó cho thấy một điều rất rõ ràng. Trong cuộc đua xe điện toàn cầu, đôi khi người xuất phát sớm nhất không phải là quốc gia giàu nhất, mà là quốc gia hiểu rõ mình có lợi thế gì và dám biến lợi thế ấy trở thành một chiến lược phát triển. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để dõi theo thêm những video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.